Elina. Kiki. Kiki. Mình ăn xong rồi, bây giờ mình đi dạo kế bên đây là có cái hồ là nữa nè. Ừ, mình đi dạo. Tại bên kia có cái hồ đẹp lắm, tại vẹo vô mình thấy à. Cái bên chỗ mình thuê ngủ nè cả nhà. Phật Lì Du. Đây có cái gì nữa ha. Đây nè, cái bảng đây. Mấy giờ luôn đi? 9 giờ cả nhà, 9 giờ tối á. Chỗ này đẹp quá. Bên kia có hai người ta cắm liều, người ta ngủ, người ta câu cá. À đây nó tên là Lac de Onden. Cái bảng kìa, anh đứng ngay cái bảng kìa. Lac de Onden. Bên kia có cái con casino, chắc chó mà. Bên đó có nhà bự bự, bên đó là nó tên là con casino. Cái đó đâu phải làm mà nó mua được Phật. Bên kia ông kia cũng cắm liều, cũng câu cá, ông ngủ đó luôn kìa ta ơi. Kia cái hồ to lắm. Quý anh to. Cái hồ to thiệt là to luôn á. Kìa, ông đang câu cá, ông ngủ quảnh luôn ha. Ngủ suốt đêm đó luôn rồi đó. Cắm hai cái liều đó. Đây người ta đi dạo vòng vòng đây. Cả nhà. Hôm nay ngày đầu tiên cả nhà mình bắt đầu đi nghỉ phép nha cả nhà. Mới vừa lấy phòng, lấy nhà xong, ăn uống xong, bây giờ bắt đầu ra đây dạo. Phía bên thôi, sát bên nhà mình dạo. Thì có mấy dịch nữa kìa. Đi cái đằng kia có mấy dịch nữa kìa. Tối rồi, hơi lạnh á cả nhà lúc này. Mà mình tranh thủ hôm nay không có mưa nè. Cho nên là à, đây mẹ chụp hình chưa? Artist à. Artist của mẹ. Artist của mẹ. Chụp hình đi, mẹ lại mới quay mấy con vịt đây cái nè. Ba đã mất tiêu rồi. À ba Tú đằng kia kìa, ba đợi hình. Đây, có mấy con vịt ở đây nè Lina. Lại coi mấy con vịt nè. Ôi, cái hồ này người ta đi dài từ đây ha. Đánh hết nguyên một cái vòng qua bên kia luôn. Thương quá ha. Ê, đừng ra ngoài xa nha con. Đó. Rồi đi dài vòng ra qua bên đó luôn. Quá. Dài Tú qua bên đó luôn. Hôm kia ông đang câu cá cả nhà. Đó, ông đang câu cá. Thấy không? Xe hơi ông đậu trên đó không? Hai ba cái liều tối nay là ngủ đó, ông thức cũng canh cá đó nguyên đêm luôn á. Con đâu thấy cá. Có đó con, hai em kia ông đang ngồi đợi câu rồi. À mấy con vịt. Ngay chỗ đó nó có con vỉnh đất ngay đó ha, dễ thương hả? Rồi trồng cái cây ngay chính giữa đó nữa, mà không biết cái nước nó sâu không ta. Đây bông nó treo lên trên mấy cái đó đẹp. Đây có nước chảy. Này có gì mà có nước nghe tiếng nước chảy vậy ta? À, nước nó chảy xuống cái đó. Cái hồ này nước nó chảy xuống cái đó. Người ta phải chặn lại như vậy để cho gác nó đừng có xuống đó. Trên đó có casino cả nhà. Trong đó nhà hàng, khách sạn có casino trong đó. Hotel, oui. Thì em biết hotel mà. Khách sạn á, nhà hàng, khách sạn, casino luôn á. Nó nhà hàng, khách sạn, casino luôn mà. Oui. Kìa, casino. Gòn casino. Quy mẹ thấy rồi, bye bye. Mẹ muốn khi cái nhà kia này đi.
Bên kia có cái đó chỗ mình ngủ ở phía trong bên đó cả nhà, cái hồ tắm cả nhà thấy không? Rõ. Hồ tắm. Ừ vậy đi lấy xe đi. Đây là ngay sông Thờ Vin của nó, kêu là Phật Lì Dô nha cả nhà. Đây là ngay sông Thờ Vin của nó luôn. Đây Marie Hotel Thờ Vin. Hotel Thờ Vin Marie. Gạch với gỗ chen nhau. Ôi trời nó cũ kỹ. Nè gạch không. Cái kiến trúc ở đây ha. Này 10 giờ đêm cả nhà. Không một bóng người. Chỉ còn cả nhà mình đi dạo. Nhắn que luôn. Nhà thấy không? Nhà hai bên toàn là gạch vậy không à? Ngộ thiệt chứ. Từng cục gạch nhỏ, từng cục gạch nhỏ. Em đi thấy mấy cái nhà ở đây ngộ không? Nó bằng gạch không? Nè, có cái nhà ở đây gạch kiểu nữa nè. Gạch trắng với gạch đỏ. Xa xa đằng kia có cái nhà hàng Tàu cả nhà. Ơi! À, ca sĩ sân khấu hát gì đó kìa, thấy chưa? Nhạc sống kìa, thấy không? Ôi, bên đó thì có nhạc sống. Đó có cái hồ dưới đó, nhà hàng dưới đó ha. Nhạc sống đang hát. Bên đây có casino. Đi con, đi đi. Chị xét không? Casino nè. Có ai nhiều nhà mình không? 10 giờ đêm còn tình tang ngoài đường. Hãy tranh thủ tận dụng ngày nghỉ chứ. Tối đa luôn, tận dụng tối đa luôn. Và dưới đó sân khấu trước cái hồ nước đẹp ha. Đi con. Ừ thì nó đẹp mà. Đó. Tại sao mà không đi ở dưới? Thôi xuống dưới hả? Nguyên ngồi xuống. Ừ. Đây, casino. Ai thích casino thì vô đánh casino nha. Đẹp không? Tên là Gong Casino. Casino đẹp. Có hai bảo vệ đứng trước thì giờ mình mà qua đó là nó sẽ hỏi mình liền. Hỏi thì nó dắt vô. Ê, chuyện xe đi nè. Mình giờ mình không đánh casino được thì bây giờ mình đi coi ca nhạc cả nhà ơi. Ờ bên kia có bãi cát nữa kìa. Trời đẹp ở chỗ này. Có hồ cá nhóc luôn cả nhà. Ba Lina mới thấy nói cá nhóc luôn. Thank you.
Quá trời cá bự luôn. Cá kìa.